Vinspeed có tên đầy đủ là Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đường sắt Cao tốc Vinspeed là một công ty con của tập đoàn Vingroup được thành lập từ ngày 6 tháng 5 năm 2025. Mới đây, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đường sắt Cao tốc Vinspeed vừa có thông báo đăng ký đầu tư dự án tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam. Theo nghị quyết của Quốc hội, dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam do nhà nước làm chủ đầu tư, thực hiện theo hình thức đầu tư công. Để làm dự án này, Vinspeed đề xuất chuyển sang hình thức doanh nghiệp tư nhân đầu tư trực tiếp. Tức là, Vinspeed sẽ trở thành chủ đầu tư dự án, thay vì nhà nước. Nhiều chuyên gia ủng hộ phương án trao vai trò dẫn dắt cho doanh nghiệp tư nhân với những dự án lớn. Tuy nhiên, giới chuyên môn cũng lưu ý, các cơ chế đặc thù vượt trội hay ưu đãi phải được minh bạch, hài hòa để tránh rủi ro, tập trung quá nhiều lợi ích vào một số doanh nghiệp. Dự án do Vinspeed đề xuất có tổng mức đầu tư hơn 1,5 triệu tỷ đồng, khoảng 61,35 tỷ đô la Mỹ chưa bao gồm chi phí bồi thường, hỗ trợ tái định cư. Trong đó, doanh nghiệp cam kết thu xếp 20% vốn khoảng 312.330 tỷ đồng, tương đương 12,27 tỷ đô la Mỹ, phần còn lại đề xuất vay từ nhà nước với lãi suất 0%, thời hạn 35 năm kể từ ngày giải ngân. Theo Vinspeed, phương án này giúp giảm gánh nặng cho ngân sách, phù hợp với thực tế khi phần lớn các dự án đường sắt cao tốc trên thế giới đều khó hoàn vốn hoặc phải bù lỗ dài hạn. Công ty đang làm việc với đối tác từ Trung Quốc, Đức, Nhật Bản để chuyển giao công nghệ và sản xuất đầu máy, toa xe, hệ thống tín hiệu điều khiển tại Việt Nam. Đồng thời, sẽ đẩy mạnh đào tạo nhân sự, làm chủ công nghệ và từng bước hình thành nền công nghiệp đường sắt cao tốc trong nước. Để hoàn trả phần vốn vay từ nhà nước, Vinspeed dự kiến phát triển các khu đô thị hiện đại quanh nhà ga theo mô hình TOD, phát triển đô thị gắn với giao thông công cộng phối hợp cùng Vingroup và Vinhome. Các khu vực phụ cận nhà ga hiện thưa dân và xa trung tâm sẽ được đầu tư đồng bộ, thúc đẩy hạ tầng, cải thiện chất lượng sống và hỗ trợ phát triển kinh tế địa phương. Vinspeed cũng sẽ hợp tác sâu rộng với các doanh nghiệp trong nước để xây dựng đồng thời toàn tuyến, từng bước phát triển ngành công nghiệp đường sắt cao tốc, góp phần tạo niềm tự hào cho người Việt. Doanh nghiệp có vốn điều lệ 6.000 tỷ đồng, là thành viên mới trong hệ sinh thái do tỷ phú Phạm Nhật Vượng sáng lập. Dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam từ lâu đã là khát vọng hạ tầng xuyên thế kỷ của Việt Nam. Giấc mơ về một trục giao thông huyết mạch kết nối Hà Nội thành phố Hồ Chí Minh chỉ trong vài giờ thay vì gần 30 tiếng đi tàu truyền thống, luôn được nhắc đến như biểu tượng của phát triển và hiện đại hóa đất nước. Nhưng ít ai ngờ rằng, giữa bối cảnh ngân sách còn hạn hẹp, thủ tục đầu tư công phức tạp, lại xuất hiện một doanh nghiệp tư nhân, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đường sắt Cao tốc Vinspeed, gọi tắt là công ty Vinspeed, mạnh dạn đề xuất xây dựng toàn tuyến 1.541 km trong vòng 5 năm, với lộ trình khởi công trước cuối năm 2025, và vận hành toàn tuyến vào năm 2030. Theo hồ sơ gửi Thủ tướng, Vinspeed cam kết không chỉ xây dựng mà còn phát triển cả hệ sinh thái công nghiệp đường sắt tốc độ cao trong nước, hướng tới sản xuất đoàn tàu, hạ tầng kỹ thuật và quản lý vận hành theo chuẩn quốc tế. Mục tiêu không chỉ là vận hành một tuyến đường sắt, mà là khởi tạo một ngành công nghiệp nội địa hóa có giá trị gia tăng cao. Nếu Vinspeed đạt được tiến độ đề ra, mỗi tháng trung bình khoảng 25,7 km đường sắt được xây xong, sẽ đứng thứ hai thế giới về tốc độ thi công, chỉ sau Trung Quốc. Mới đây vào ngày 20 tháng 5, tại cuộc họp với các bộ ngành, Thủ tướng Phạm Minh Chính nói sau khi các bộ ngành nghiên cứu đề xuất của Vinspeed sẽ báo cáo cấp có thẩm quyền vấn đề này. Bộ Xây dựng được đề nghị bàn với Vinspeed triển khai tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam trên tinh thần khuyến khích Vinspeed triển khai, đồng thời hướng đến phải có ngành công nghiệp đường sắt trong thời gian tới. Tại cuộc họp, Bộ Xây dựng đề nghị Vinspeed nghiên cứu, hoàn thiện hồ sơ đề nghị chấp thuận chủ trương đầu tư dự án, trong đó cần làm rõ tính khả thi, tiến độ, hiệu quả đầu tư. Bên cạnh những chính sách đặc thù đã được Quốc hội cho phép, Vinspeed đề xuất thêm nhiều cơ chế khác như cho phép công ty đề xuất và các tỉnh chỉ định công ty làm nhà đầu tư một số dự án khu đô thị, bất động sản vùng phụ cận ga đường sắt tốc độ cao. Ngoài ra, Vinspeed cũng đề xuất dự án được hưởng các chính sách ưu đãi đặc biệt, như miễn thuế toàn bộ máy móc, thiết bị, phương tiện vận tải đường sắt, thời gian hoạt động của dự án là 99 năm, đề xuất giá vé tối thiểu bằng 60 đến 70% giá trần vé máy bay tùy từng hạng vé. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy để lại bình luận bên dưới cho kênh Hồ Sơ TV. Quý vị và các bạn hãy chia sẻ video cho mọi người. Và cũng đừng quên bấm thích video. Hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV, và bấm nhận tất cả các thông báo, để đón nhận những video mới nhất.